Bạn có bao giờ tự hỏi thứ đang nằm ngay dưới bánh xe mình là gì không? Một lớp nhựa đường phẳng lì, êm ái, hay là tàn tích của hàng triệu thứ đã bị vứt bỏ? Sự thật là mỗi năm, nhân loại thải ra gần 2 tỷ chiếc lốp xe. Và chúng không biến mất, không mục nát theo thời gian. Chúng tồn tại, lặng lẽ bền bỉ, như những khối vật chất bất tử bị bỏ quên. Nhưng sự im lặng đó lại vô cùng nguy hiểm. Chúng rò rỉ hóa chất vào lòng đất, len vào nguồn nước, và khi bốc cháy, chúng tạo ra những đám cháy gần như không thể dập tắt. Trong suốt nhiều thập kỷ, những nghĩa địa lốp xe khổng lồ đã xuất hiện khắp nơi trên thế giới, từ các sa mạc khô cằn ở Mỹ đến những khu công nghiệp bị bỏ hoang ở châu Âu. Đó không còn là rác thải, mà là một quả bom sinh thái đang chờ phát nổ. Nhưng điều điên rồ nhất là chính thứ vật liệu bất tử và nguy hiểm ấy lại đang được hồi sinh. Không phải để bị chôn vùi, mà để trở thành nền móng của những tuyến cao tốc êm ái nhất hành tinh. Một công nghệ tái chế tàn bạo, chính xác và gần như mang tính cách mạng đang diễn ra phía sau hậu trường, nơi hàng triệu chiếc lốp bị nghiền nát, biến dạng và tái sinh thành một dạng vật chất hoàn toàn mới. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào thế giới đó, nơi ranh giới giữa rác thải và tài nguyên bị xóa nhòa, và nơi con người buộc những thứ không thể phân hủy phải phục vụ mình thêm một lần nữa. Mỗi ngày, hàng vạn chiếc lốp hết hạn bị vứt bỏ tại các bãi tập kết. Trong mắt phần lớn chúng ta, đó chỉ là rác, những khối cao su đen đúa nặng nề và vô dụng. Nhưng trong mắt các kỹ sư vật liệu, đặc biệt là tại Hoa Kỳ, một chiếc lốp cũ chưa bao giờ là rác. Nó là một mỏ khoáng đô thị đúng nghĩa, một dạng tài nguyên được con người vô tình tạo ra qua hàng thập kỷ công nghiệp hóa. Ẩn sâu bên trong lớp vỏ tưởng chừng đơn giản ấy là một cấu trúc phức hợp cực kỳ tinh vi. Cao su thiên nhiên mang lại độ đàn hồi. Các polymer tổng hợp giúp tăng độ bền và khả năng chống mài mòn. Và đan xen bên trong là những sợi thép carbon cường độ cao, thứ vật liệu thường chỉ xuất hiện trong các công trình chịu lực khắc nghiệt. Để sản xuất ra một chiếc lốp như vậy, con người phải tiêu tốn năng lượng, tài nguyên và công nghệ không hề nhỏ. Vậy nên, vứt bỏ nó chẳng khác nào chôn sống một kho báu. Trong ngành công nghiệp hiện đại, có một khái niệm gọi là khai thác thứ cấp, tức là thu hồi vật liệu từ những gì đã bị loại bỏ thay vì đào bới từ lòng đất. Và lốp xe chính là một trong những nguồn tài nguyên thứ cấp giàu giá trị nhất từng bị lãng quên. Trên thực tế, nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng lượng thép và cao su có thể thu hồi từ lốp thải toàn cầu mỗi năm tương đương với sản lượng của nhiều mỏ tự nhiên cỡ lớn. Chính từ góc nhìn này, hành trình tái sinh bắt đầu. Nhưng trước khi biến thành tài nguyên, chiếc lốp phải trải qua một cuộc lột xác tàn bạo, bắt đầu bằng việc đối đầu với phần cứng đầu nhất của nó, lõi thép. Vòng thép này được thiết kế để khóa chặt chiếc lốp vào la răng khi xe lao đi ở tốc độ hàng trăm km/h. Nó không được phép thất bại, và chính vì thế, nó cũng không dễ bị khuất phục. Nếu ném nguyên chiếc lốp vào máy nghiền, vòng thép siêu cứng này có thể phá nát các lưỡi dao hợp kim đắt đỏ chỉ trong vài phút, khiến toàn bộ dây chuyền trị giá hàng triệu đô la tê liệt. Vì vậy, trước khi bất kỳ thứ gì bị nghiền nát, lõi thép phải bị loại bỏ bằng vũ lực. Chiếc lốp được đưa vào một hệ thống ngàm giữ khổng lồ. Từ phía trước, một móc câu thủy lực nặng hàng tấn lao tới, găm sâu vào mép cao su. Và rồi, nó kéo, không phải kéo nhẹ, mà là giật phăng với lực lên tới hàng chục tấn. Trong tích tắc, vòng thép bị xé bật ra khỏi cơ thể chiếc lốp. Một cú giật tàn bạo đến mức toàn bộ khối cao su dày cộm bị vặn xoắn, biến dạng như thể đang chịu đựng cơn đau cơ học cuối cùng. Trung bình, mỗi chiếc lốp xe tải nặng sẽ nhả ra khoảng 2 kg thép carbon chất lượng cao. Lượng thép này ngay lập tức được thu gom, ép kiện và gửi trở lại các lò luyện kim, nơi nó sẽ bắt đầu một vòng đời mới. Có thể là trong các công trình, máy móc, hoặc thậm chí là chính những chiếc xe trong tương lai. Chiếc lốp giờ đây đã mất đi bộ xương của mình. Nó mềm nhũn, dễ tổn thương và sẵn sàng bước vào giai đoạn tiếp theo, bị nghiền nát không thương tiếc. Sau khi mất lõi thép, chiếc lốp chưa bị nghiền ngay. Nó phải đi qua bước làm sạch, một công đoạn tưởng đơn giản nhưng mang tính sống còn. Dòng nước áp lực cao quét sạch bùn đất, đá sỏi bám sâu trong rãnh lốp. Những kẻ phá hoại thầm lặng có thể làm hỏng lưỡi dao đắt đỏ chỉ sau vài giờ vận hành. Và rồi, nó bị ném vào máy nghiền sơ cấp, một cỗ máy khổng lồ không quay nhanh,
mà vận hành chậm rãi với mô men xoắn cực lớn. Tại đây, sức mạnh không đến từ tốc độ mà từ lực ép khủng khiếp. Nếu quay quá nhanh, nhiệt sinh ra sẽ làm cao su chảy nhão và phá hỏng hệ thống. Những lưỡi dao hợp kim nặng nề từ từ ép xuống, nghiền xé và phá vỡ chiếc lốp thành các mảnh thô kích thước 5 đến 10 cm. Hình dạng ban đầu biến mất hoàn toàn, chỉ còn lại những mảnh cao su rời rạc, chuẩn bị cho lần nghiền tiếp theo. Sau lần nghiền đầu tiên, chiếc lốp không còn hình dạng, chỉ còn những mảnh cao su thô bị xé nát. Nhưng ẩn bên trong chúng vẫn là một kẻ thù cuối cùng, những sợi thép mảnh đan xen như mạng nhện. Nếu không loại bỏ, chúng sẽ phá hỏng toàn bộ chất lượng vật liệu sau này. Khi dòng cao su vụn trút xuống băng chuyền, một hệ thống nam châm điện cường độ cao lơ lửng phía trên bắt đầu hoạt động. Từng sợi thép bị hút bật lên khỏi đống, vật liệu như thể có một lực vô hình kéo chúng rời khỏi cơ thể cao su. Không sót lại thứ gì, chỉ còn cao su thuần khiết tiếp tục hành trình. Ngay sau đó, dòng vật liệu đi vào hệ thống sàng dung nhiều tầng. Những mảnh lớn bị giữ lại và trả về máy nghiền, trong khi các hạt nhỏ hơn dần lọt xuống. Cuối cùng, chỉ những hạt đạt kích thước chuẩn vàng từ 0,5 đến 2 mm được giữ lại từ một chiếc lốp nguyên vẹn. Giờ đây chỉ còn lại một cơn mưa hạt cao su đen tuyền, chuẩn bị bước vào biến đổi hóa học quyết định. Những hạt vi cao su tưởng chừng đã hoàn hảo, nhưng thực tế vẫn chưa thể sử dụng, bởi vì bên trong chúng còn ẩn chứa một kẻ thù vô hình: nước. Độ ẩm từ không khí và quá trình rửa trước đó bám lại trên từng hạt nhỏ, và trong ngành nhựa đường, chỉ một giọt nước cũng có thể phá hủy tất cả. Hãy tưởng tượng bạn nhỏ một giọt nước vào chảo dầu đang sôi. Nó sẽ phát nổ, bắn tung tóe. Điều tương tự xảy ra ở quy mô công nghiệp. Nếu hạt cao su ẩm tiếp xúc với nhựa đường nóng ở khoảng 160 độ C, nước sẽ lập tức hóa hơi, tạo ra các bọt khí khổng lồ, xé toạc cấu trúc của mặt đường tương lai ngay từ bên trong. Vì vậy, toàn bộ lượng cao su phải đi qua một lò sấy quay khổng lồ. Dòng khí nóng từ 93 đến 111 độ C liên tục thổi qua, vắt kiệt từng phân tử nước cuối cùng. Nhưng không chỉ làm khô, nhiệt còn đánh thức bề mặt hóa học của cao su, chuẩn bị cho phản ứng quan trọng nhất sắp diễn ra. Một phản ứng sẽ biến những hạt đen vô tri thành một vật liệu gần như sống. Bây giờ, cánh cửa của phép thuật vật liệu chính thức mở ra. Bên cạnh hệ thống sấy là một bồn chứa khổng lồ, nơi nhựa đường lỏng, phần cặn nặng và dính nhất được trưng cất từ dầu mỏ, đang sôi sùng sục ở nhiệt độ từ 160 đến 175 độ C. Nó đặc quánh, đen đặc như dung nham. Và rồi, những hạt vi cao su khô được đổ ập vào, với tỷ lệ chính xác từ 10% đến 20% khối lượng. Nhiều người nghĩ rằng cao su sẽ tan chảy trong môi trường này, nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Ở nhiệt độ đó, cao su không tan. Nó sống dậy. Dưới tác động của nhiệt và lực khuấy dữ dội từ các cánh quạt thép, từng hạt cao su bắt đầu hút các phân tử dầu nhẹ trong nhựa đường, giống như một miếng bọt biển khổng lồ. Khi hấp thụ, chúng chương nở lên gấp 2 đến 3 lần kích thước ban đầu. Các hạt cao su phồng lên, đan xen vào nhau, tạo thành một mạng lưới polymer 3 chiều dẻo quánh, đàn hồi và cực kỳ bền vững. Quá trình này kéo dài từ 30 đến 60 phút, một cuộc hôn nhân không hòa tan, nhưng gắn kết vĩnh viễn. Kết quả cuối cùng, một siêu vật liệu mới ra đời, nhựa đường cao su hóa. Khi phản ứng kết thúc, nhựa đường cao su hóa trở thành một siêu vật liệu thực thụ. Vào mùa đông, nó co giãn linh hoạt, ngăn chặn nứt vỡ như nhựa thường. Mùa hè, dù nhiệt độ mặt đường lên tới 60 đến 65 độ C và chịu tải trọng khổng lồ, nó vẫn đàn hồi, không bị lún vệt. Đặc biệt, cấu trúc cao su hấp thụ rung động và sóng âm, giúp giảm tiếng ồn giao thông khoảng 6 dB, mang lại cảm giác êm ái rõ rệt cho người lái. Không chỉ bền hơn, mặt đường này còn yên tĩnh hơn, một sự nâng cấp mà bạn có thể cảm nhận ngay dưới bánh xe. Dung nham nhựa đường cao su hóa được vận chuyển đến công trường trong trạng thái nóng rực gần 150 độ C. Tại đây, một cỗ máy trải nhựa tối tân, điển hình như dòng máy của Vogel, bắt đầu trình diễn sức mạnh. Không còn quy trình rườm rà như trước, mọi thứ được tích hợp trong một hệ thống duy nhất. Khi máy tiến lên, lớp keo kết dính được phun xuống, ngay lập tức hỗn hợp nhựa nóng được trải phủ lên trên. Điểm khác biệt nằm ở bàn đầm phía sau. Hệ thống rung tần số cao kết hợp lực ép thủy lực giúp nén chặt mặt đường ngay lập tức.
đạt tới hơn 85% độ nén chỉ trong một lần đi qua. Kết quả, một bề mặt phẳng mịn, chắc chắn được tạo ra gần như tức thì. Nhưng kẻ thù lớn nhất của mọi con đường không phải là tải trọng, mà là nước. Khi mưa lớn, mặt đường thông thường giữ lại một lớp nước mỏng, đủ để khiến xe trượt như trên băng. Hiện tượng nguy hiểm gọi là trượt nước. Nhựa đường cao su giải quyết điều đó bằng một thiết kế thông minh, cấp phối rỗng. Thay vì nén chặt hoàn toàn, cấu trúc mặt đường chứa tới 15 đến 20% khoảng trống siêu nhỏ. Khi mưa rơi xuống, nước lập tức bị hút xuyên qua bề mặt và thoát ra hai bên. Kết quả, mặt đường luôn khô ráo, xe bám đường tốt hơn và tầm nhìn không bị che khuất bởi nước bắn lên. Một cải tiến nhỏ, nhưng có thể cứu sống hàng nghìn người mỗi năm. Nhưng điều đáng kinh ngạc nhất không nằm ở độ bền, mà là khả năng tự chữa lành. Nhựa đường cao su sở hữu tính chất nhớt đàn hồi, một cơ chế gần giống sinh học. Vào mùa đông, vật liệu co giãn linh hoạt, ngăn vết nứt hình thành. Nhưng đến mùa hè, khi nhiệt độ tăng cao, mặt đường mềm ra. Thay vì bị phá hủy, nó bắt đầu tự sửa chữa. Nhựa lỏng len vào các vi vết nứt, trong khi mạng lưới cao su kéo cấu trúc trở lại hình dạng ban đầu. Những tổn thương nhỏ dần biến mất, như thể con đường đang tự hồi phục. Một vật liệu không chỉ chịu đựng, mà còn biết tự chữa lành chính mình. Từ một nghĩa địa cao su cháy âm ỉ giữa hoang tàn, hành trình ấy kết thúc trên một dải cao tốc đen nhánh, hoàn hảo đến mức gần như vô hình dưới bánh xe. Hàng chục nghìn chiếc lốp từng bị vứt bỏ, giờ đây không còn tồn tại như những khối rác vô dụng. Chúng đã hòa tan vào kết cấu của con đường, trở thành lớp giáp thầm lặng chống lại thời gian, thời tiết và sức nặng của cả thế giới. Chúng hấp thụ tiếng ồn, triệt tiêu rung động, giữ cho bánh xe bám chặt mặt đường ngay cả trong cơn mưa dữ dội. Không ai nhìn thấy chúng, nhưng chúng đang bảo vệ từng hành trình, từng mạng sống. Đây không chỉ là tái chế, đây là sự luân hồi của vật chất, nơi thứ từng bị coi là mối đe dọa sinh thái lại trở thành nền móng của an toàn và tiến bộ. Lần tới khi bạn lao đi trên một con đường êm như lụa, hãy nhớ, bạn không chỉ đang di chuyển trên nhựa đường, bạn đang lăn bánh trên một câu chuyện tái sinh vĩ đại của chính nhân loại.